nay mình sẽ chơi trò chơi đánh giấy nha các bạn. Đây, ngày xưa đi học về là trong sách vở lúc nào cũng có một tập giấy như thế này ha. Thu hoạch một ngày khắp to luôn. Tay cầm vào đây ha. Rồi, ok, bây giờ mình nối các bạn thấy nha. Đó, phùng hai cái này lên, xong lại gấp lại, chơi tiếp. Chơi khi nào tầm đây nó rách thì thôi. Đó các bạn. Rồi, và mình nổ. Đó, nổ sẽ phùng hai ra, lại gấp lại.